Bí quyết để Càn Long 83 tuổi nhưng chỉ như 30 và bí mật tự cấm thành tại sao có nhiều quả đen. Tiểu sử vua Càn Long và 4 cái nhất trong lịch sử Trung Hoa. Với những kỷ lục vô tiền khoáng hậu từ chính trị cho đến hậu cung, từ việc nước cho đến việc nhà, chắc chắn không một ai không biết đến ông vua nổi danh thiên cổ này của triều đình phong kiến Trung Quốc, Hoàng đế Càn Long. Tên thật của Càn Long đế là Ái Tân Giác La Hoàng Lịch, sinh vào ngày 13 tháng 8 tức ngày 25 tháng 9 dương lịch năm 1711. Cha ông là Hoàng đế Ung Chính, khi ấy còn là Ung Thân Vương, còn mẹ ông là thê thiếp của Ung Thân Vương, Nữ Hổ Lộc Thị. Về sinh mẫu của vua Càn Long có rất nhiều lời đồn đoán được theo dệt trong các bộ tiểu thuyết và các bộ phim truyền hình. Được lan truyền nhiều nhất là câu chuyện Càn Long đế là con cháu của dòng họ Trần, quan chức đã về hưu ở thời Khang Hy đế, bị đánh tráo với một vị cách được sinh ra trong phủ Ung Thân Vương. Còn có một truyền thuyết dân gian khác, thân mẫu Càn Long thực chất là Lý Kim Quế, một cung nữ may mắn được Ung Chính đế sủng hạnh trong một lần say rượu. Vì xuất thân bần hàn, nhan sắc tầm thường nên không được phong hàm phi vị. Sau khi sinh ra hoàng tử Hoàng Lịch thì phải giả điên để không làm mất thể diện của hoàng gia. Tuy nhiên đến nay chưa có một bằng chứng lịch sử nào chứng minh cho bí ẩn về sinh mẫu của vua Càn Long. Vào ngày 23 tháng 8 năm 1735, Ung Chính đế qua đời, nội thị lấy chỉ dụ đã được soạn sẵn, công bố trước triều đình, bảo thân vương Hoàng Lịch kế thừa đế vị. Ngày 3 tháng 9, Hoàng Lịch lên ngôi ở điện Thái Hòa, lấy năm sau là năm đầu niên hiệu Càn Long. Ngày 27 tháng 9, chuyển đến ở Dưỡng Tâm Điện. Thời kỳ trị vì của vua Càn Long là thời cực thịnh về kinh tế cũng như quân sự của Đại Thanh. Vào thời này, lãnh thổ của nhà Thanh kéo dài đến châu thổ sông Y Lê và Tân Cương. Lãnh thổ Trung Quốc mở rộng đến tối đa, khoảng hơn 13 triệu km vuông so với 9 triệu 600 ngàn km vuông hiện nay. 4 cái nhất của vua Càn Long. Được mệnh danh là một trong những hoàng đế vĩ đại nhất thời kỳ phong kiến Trung Quốc, vua Càn Long có 4 cái nhất nào? 1. Ông vua sống thọ nhất. Càn Long đế trước nay vẫn luôn được biết đến là vị vua phong lưu, đa tình với nhiều phi tần thê thiếp, mà tục ngữ vốn có câu rượu là thuốc độc của gan, phong lưu háo sắc là con dao sắc cắt gân, cưa xương con người. Ý nói rằng một người quá phong lưu, háo sắc sẽ có ảnh hưởng xấu tới sức khỏe và làm giảm tuổi thọ. Ấy vậy mà Càn Long đế qua đời ở tuổi 88, trở thành ông vua sống thọ nhất trong lịch sử Trung Hoa. 2. Vị hoàng đế sống xa hoa nhất. Hoàng đế Càn Long nổi tiếng là vị vua chịu chơi nhất Thanh Triều. Ông hay tổ chức đại tiệc trong cung, còn thường xuyên ra ngoài Tử Cấm Thành đi tìm thú vui ở những nơi có ca kỹ. Theo sử liệu ghi chép, chi phí ước tính cho 2 lần mừng thọ 60 tuổi và 80 tuổi lên đến 10 triệu lạng bạc lúc bấy giờ. Một lần Càn Long đế tuần du xuống phía Nam, chỉ riêng thuyền to đã huy động hơn 1.000 chiếc. Những nơi đi qua đều cho xây dựng sân khấu để hát sướng. Riêng ngựa được huy động đến 6.000 con, lạc đà 600 con, phu dịch gần 1.000 người. Từ Hàng Châu đến Bắc Kinh, vua cho xây dựng 36 hành cung, cứ cách một đoạn ngắn lại có một nhà nghỉ và đoạn đường đi qua đều phải trải thảm, che nắng bằng lụa. 3. Thời gian cai trị lâu nhất. Thời kỳ trị vì của vua Càn Long kéo dài hơn 60 năm, từ năm 1735 đến năm 1796. Năm 1796, ông nhường ngôi cho con là Gia Khánh đế, không phải do qua đời hay sức khỏe quá suy yếu, mà chỉ là ông không muốn vượt quá số năm trị vì của ông nội Khang Hy là 61 năm, người mà Càn Long đế vô cùng kính trọng. Sau khi lên làm Thái Thượng Hoàng, Càn Long vẫn quyết định mọi chuyện quốc gia đại sự. Trong cung đình vẫn dùng Càn Long niên hiệu, vì vậy lúc bấy giờ triều Thanh tồn tại cùng lúc 2 vị hoàng đế. 4. Ông vua phong lưu bậc nhất. Không chỉ có tam cung lục viện với hơn 40 phi tần và hàng ngàn cung tần mỹ nữ, mà trong dân gian còn có khá nhiều truyền thuyết về sự đa tình của hoàng đế Càn Long. Những người vợ vua Càn Long thì mỗi người lại có một vẻ đẹp mỹ miều khác nhau, nên hậu cung Càn Long luôn là nguồn cảm hứng bất tận cho những bộ phim cung đấu với những màn tranh chấp nức tiếng trên màn ảnh hoa ngữ. Tiết lộ bí quyết trường sinh của Càn Long đế. Theo lời sứ thần Macanay của Anh đã viết trong nhật ký, dù hoàng đế Càn Long đã 83 tuổi, nhưng trông ông như mới hơn 30 tuổi.
Ông ấy có thần thái và phong thái vượt trội so với những người trẻ tuổi. Vậy bí quyết trường sinh của vua Càn Long là gì? 1. Chăm chỉ vận động thể thao. Hoàng đế Càn Long luôn dành sự quan tâm lớn đến vận động xương khớp. Ở đây là chỉ việc thể dục thể thao. Ông nhấn mạnh 4 việc không được làm là ngồi lâu, đứng lâu, nằm lâu, nhìn lâu. Ngoài ra, vị vua này còn vô cùng chăm chỉ tham gia vào nhiều cuộc tập trận, săn bắn và đi tuần. Điều này giúp nâng cao khả năng chống lại bệnh tật một cách tự nhiên. 2. Thói quen sinh hoạt và ăn uống. Cuộc sống của Hoàng đế Càn Long rất quy củ, không ngủ nướng, thức dậy lúc tờ mờ sáng, ra ngoài trời luyện tập hít thở. Về chế độ ăn uống, theo ghi chép lịch sử, vua Càn Long nhất định phải ăn sáng lúc 7 giờ hàng ngày, đi dạo trong vườn sau bữa ăn trưa vào khoảng 1 giờ hoặc 2 giờ trưa và sau đó đọc sách, viết văn, làm thơ và vẽ tranh. Ông luôn duy trì chỉ ăn 2 bữa một ngày và không bao giờ ăn quá no. Đặc biệt là luôn bổ sung các loại thuốc bổ mỗi ngày. 3. Phác đồ dưỡng sinh 10 có 4 không. Đây là chế độ chăm sóc sức khỏe riêng của vua Càn Long. 10 có bao gồm răng gõ, môi phải miếm nhẹ, răng trên và dưới gõ vào nhau phát ra âm thanh. Mỗi ngày không dưới 2 lần, mỗi lần khoảng 100 lần. Kiên trì thực hiện có thể tăng cường lưu thông máu của nướu, giúp răng chắc khỏe và thúc đẩy quá trình tiết nước bọt. Nuốt nước bọt. Nước bọt có chức năng khử trùng và tiêu hóa mạnh. Nuốt nước bọt giúp trung hòa axit dịch vị, bảo vệ niêm mạc dạ dày, thúc đẩy quá trình tiêu hóa thức ăn. Kéo vuốt tai. Thường xuyên dùng ngón tay búng hoặc xoa bóp tay có thể ngăn ngừa tắc động mạch tai và xơ cứng động mạch não, chống ù, điếc tai, giúp thông khí huyết, cải thiện chức năng của nội tạng. Xoa bóp mũi. Thường xuyên dùng ngón tay giữa xoa hai bên cánh mũi từ trên xuống dưới rồi ngược lại dọc theo sống mũi lặp đi lặp lại cả chục lần, ít nhất 2 lần một ngày. Tuân thủ thường xuyên có thể ngăn ngừa các bệnh cảm cúm, viêm mũi, viêm xoang, chảy máu cam. Xoay chuyển mắt. Di chuyển mắt lên, xuống, trái và phải có thể cải thiện lưu thông máu xung quanh nhãn cầu, tăng cường chức năng của dây thần kinh thị giác và cơ mắt, loại bỏ mệt mỏi thị giác. Xoa mặt. Xoa tay thường xuyên rồi xoa lên mặt, lặp lại hơn 10 lần để da mặt ấm. Nó thúc đẩy tuần hoàn máu, giảm nếp nhăn, điều chỉnh huyết áp và loại bỏ sự mệt mỏi của não bộ. Xoa chân. Dùng lòng bàn tay ấn và xoa vào lòng bàn chân nóng lên, giúp làm ấm kinh lạc thận, xoa dịu gan và cải thiện thị lực, hạ huyết áp. Ngoài ra còn bổ thận tráng dương. Xoa bụng. Trước khi đi ngủ, xoa hai bàn tay vào nhau, dùng tay trái ấn vào tay phải rồi ấn vào trốn, xoa theo chiều kim đồng hồ, mở rộng ra toàn bộ vùng bụng. Như vậy giúp thúc đẩy quá trình phục hồi các bệnh nội tạng, giúp tiêu hóa và hấp thu tốt, phòng ngừa các bệnh dạ dày. Co duỗi tứ chi. Co duỗi tứ chi giúp thúc đẩy vi tuần hoàn, làm cho chân tay thư thái, các khớp xương linh hoạt. Siết hậu môn. Thường xuyên siết cơ vòng hậu môn một cách có ý thức, giúp thúc đẩy tuần hoàn máu quanh bụng, bổ sung sức sống cho đường ruột, phòng ngừa đáng kể bệnh trĩ, táo bón, đại tiện không tự chủ và tăng sản tuyến tiền liệt. 4 không bao gồm không nói chuyện khi ăn, không nói chuyện khi nằm, không say khi uống, không sa đà vào sắc dục. 4. Dưỡng tâm. Bí quyết trường thọ của Càn Long là ông rất chú trọng đến việc dưỡng tâm, bao gồm các hoạt động như đọc thơ và làm thơ, thư pháp, chơi nhạc khí, đánh cờ hay thưởng trà. Hoàng đế Càn Long có tổng cộng hơn 40.000 bài thơ và bài văn. Vì sao Tử Cấm Thành 6 năm không bóng người nhưng vẫn có đàn quạ bay đến mỗi ngày? Câu chuyện về những đàn quạ bay đến từ phía Tây Bắc Tử Cấm Thành vào mỗi buổi sáng trong hơn 6 năm, kể cả khi nơi đây không còn bóng người. Theo lời người dân kể lại, những con quạ này sẽ luôn bay về phía đông nam và sẽ có một số con trú ngụ trên các bức tường của Tử Cấm Thành. Buổi tối, những con quạ này sẽ bay về theo lộ trình cũ và sáng sớm hôm sau lại xuất hiện. Sự việc đã diễn ra 6 năm và chưa bao giờ bị gián đoạn. Một số ý kiến cho rằng quạ xuất hiện ở Tử Cấm Thành vì chúng đã ngửi thấy mùi tàn của nhà Thanh cách đây rất lâu và quạ thường hay xuất hiện ở những nơi có sự chết chóc. Sở dĩ quạ hay ghé qua nơi đây vì trong cung có rất nhiều người đã phải bỏ mạng, có rất nhiều lời đồn đại về sự kiện này.
Nhưng sự thật, quạ là loài vật tốt lành theo quan điểm của người Mãn Châu. Tương truyền khi Nỗ Nhĩ Cáp Xích bị thua trận và bỏ chạy, khi ông sắp bị kẻ thù bắt được, lúc này trời vừa chập choạng tối và một bầy quạ xà xuống che cho ông khỏi sự lùng sục của quân địch. Vì vậy, để tri ân loài quạ, Tử Cấm Thành đã xây dựng một nơi đặc biệt cho quạ kiếm ăn. Sau hàng trăm năm, chúng đã hình thành thói quen ghé qua nơi này. Vua Hoàng Thái Cực còn đặc biệt ra lệnh không được làm hại quạ và đặc biệt cho xây cột thiên để thờ trời. Trên đỉnh có đặt thịt băm và ngũ cốc cho đàn quạ. Đó là một lý do, và còn có một lý do khác là do hiệu ứng đảo nhiệt của thành phố. Hiện tượng này xảy ra khi các thành phố thay thế lớp phủ đất tự nhiên bằng mật độ dày đặc của vỉa hè, tòa nhà và các bề mặt hấp thụ và giữ nhiệt khác. Do đó, khu vực đô thị ấm hơn đáng kể so với các khu vực ngoại ô xung quanh. Theo lời các chuyên gia trong Tử Cấm Thành, mỗi sân sẽ có một bức tường riêng biệt. Chúng ngoài chức năng ngăn cách không gian, còn có thể dùng để phòng cháy, đồng thời chống gió rét vào mùa đông. Ngoài ra, hầu hết các cung điện trong Tử Cấm Thành đều quay mặt về hướng Bắc và Nam. Bản thân thiết kế này có lợi cho việc dựa vào ánh sáng mặt trời tự nhiên để sưởi ấm. Tử Cấm Thành là nơi hoang vắng, nhiệt độ tương đối cao nên trở thành nơi trú ẩn cho chúng. Do vị trí nằm ở trung tâm thành phố, là nơi có nhiệt độ ngoài trời cao nhất Bắc Kinh, cùng với số lượng lớn cây cối và các công trình kiến trúc cổ, nên Tử Cấm Thành trở thành nơi trú ẩn lý tưởng cho đàn quạ. Kết luận, việc những đàn quạ thường xuyên xuất hiện ở đây chỉ là do một thói quen lâu ngày cộng với một số yếu tố địa lý đặc thù.